Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Do vài vấn đề kỹ thuật nên hôm nay mình sẽ mượn tạm căn phòng xinh đẹp này để mở đầu cho video phân tích một tựa game kinh dị. Có lẽ các bạn cũng biết là video gì rồi đó. Và đó chính là tựa game được sáng tạo và phát hành bởi nhà phát triển game Scott Colton. Five Nights at Freddy lần đầu tiên được ra mắt vào năm 2014 và đến nay đã có đến 6 phiên bản chính thức. Điều làm Five Nights at Freddy trở nên nổi tiếng không chỉ về lối chơi đậm chất kinh dị, giật gân mà còn là về cốt truyện bí ẩn đằng sau nó. Một cốt truyện mơ hồ nhưng không kém phần ly kỳ đối với tất cả những ai từng chơi qua tựa game này. Do hầu hết manh mối, thông tin quan trọng về cốt truyện của Five Nights at Freddy nằm rải rác trong suốt 6 phần chơi và cốt truyện của nó cũng chưa bao giờ được kể lại trong game. Cốt truyện thật sự của tựa game này vẫn còn là điều bí ẩn đối với rất nhiều game thủ. Bạn có thể dễ dàng tìm kiếm thông tin về cốt truyện của nó nhưng tất cả chỉ là giả thuyết. Không một ai chắc chắn nó có phải là cốt truyện thật sự hay không. Và sau một khoảng thời gian tìm hiểu và thu thập rất nhiều thông tin, mình đã có một vài lập luận như sau. Đầu tiên, đó là các câu chuyện trong mỗi phần đều rất rời rạc. Nó làm cho các bạn cảm giác giống như mỗi phần đều là một câu chuyện khác nhau. Nhưng thật ra, tất cả đều nói về một câu chuyện duy nhất. Toàn bộ những thông tin của các minigame 8-bit đều cực kỳ quan trọng, từng chi tiết đều liên quan đến cốt truyện chính. Và xuyên suốt các phần của Five Nights at Freddy, chúng ta sẽ luôn vào vai một người gác đêm và phải sống sót qua 5 đêm ở phần chơi chính và 2 đêm tiếp theo ở phần chơi DLC. Trong mỗi đêm, bạn phải cố gắng tránh sự truy sát của những animatronic, những con thú máy làm nên những cú jump scare, tạo thương hiệu cho Five Nights at Freddy. Và bây giờ mình sẽ tóm tắt cả 6 phần của Five Nights at Freddy, phân tích những manh mối mà nó để lại và đưa ra giả thuyết cho cốt truyện của trò chơi. Bắt đầu với Five Nights at Freddy 1, chúng ta sẽ vào vai một nhân vật bí ẩn, nhận được công việc bảo vệ cho một nhà hàng đồ chơi cho trẻ em rất nổi tiếng thời bấy giờ, nhà hàng Freddy Fazbear Pizza. Công việc này trở nên không bình thường khi cứ mỗi 12 giờ đêm, The Animatronic, một loại đồ chơi máy móc nổi tiếng của cửa hàng, có những biểu hiện kỳ lạ và đang tìm cách giết chúng ta. Trong phần 1 này, chúng ta sẽ được biết đến 4 animatronic đầu tiên, đó là Freddy, Bonnie, Chica và Foxy, và một animatronic đặc biệt là Golden Freddy. Chúng ta còn được giới thiệu một tin nhắn thoại từ một người đàn ông được gọi là Phone Guy. 5 animatronic này và Phone Guy sẽ xuất hiện xuyên suốt các phần chơi và nó sẽ là những manh mối quan trọng trong cốt truyện tổng thể của Five Nights at Freddy sau này. Tiếp đến là Five Nights at Freddy 2. Nhiệm vụ của nhân vật chính phần này cũng không khác gì phần 1, cố gắng sống sót qua 7 đêm ở cửa hàng Freddy Fazbear Pizza. Phần 2 sẽ là lần đầu tiên giới thiệu cho chúng ta một loại animatronic mới, đó là Puppet, một con robot máy luôn nằm trong một hộp nhạc. Và nó cũng lần đầu tiên giới thiệu cho chúng ta những minigame, nơi mà các manh mối về cốt truyện của trò chơi được hé mở. Five Nights at Freddy 3 sẽ đưa chúng ta đến 30 năm sau các sự kiện của phần 1. Chúng ta là bảo vệ ở một cửa hàng được cho là mô phỏng lại nhà hàng Freddy Fazbear Pizza năm xưa. Cửa hàng này có tên là Fazbear Fry. Trong phần này chúng ta sẽ chạm mặt với Springtrap, một con thỏ máy màu vàng. Game cũng cung cấp cho chúng ta những đoạn minigame 8-bit về một bữa tiệc sinh nhật nào đó. Ở phần Five Nights at Freddy 4 sẽ có một chút thay đổi. Đó là chúng ta sẽ không còn là bảo vệ đêm ở một văn phòng với camera và đài phát thanh nữa, mà sẽ là ở một căn phòng nhỏ, nó như là phòng con nít vậy đó. Và sau đó kết thúc trò chơi, bạn sẽ nhận được một minigame 8-bit kể về một buổi tiệc sinh nhật và cậu bé trong buổi tiệc đó bị tai nạn mà chết. Đến phần 5, series này không còn được đánh số nữa mà sẽ có tựa đề là Five Nights at Freddy Sister Location. Trong phần chơi này chúng ta sẽ vào một nhà hàng có tên là Circus Baby Pizza World với các trang thiết bị rất hiện đại. Ở đây chúng ta sẽ đụng độ với các animatronic mới. Trong đó đặc biệt nhất là Circus Baby. Cô ta sẽ là người giao tiếp và chỉ dẫn cho chúng ta suốt quá trình chơi game. Phần 6 của series với tên gọi là Fazbear Pizzeria Simulator là một phần đặc biệt nằm trong series chính. Trò chơi cho phép bạn giả lập quản lý nhà hàng Freddy Fazbear Pizzeria, kiếm điểm và chơi các trò minigame. Những trò chơi trong game rất đơn giản và giải trí nhưng lại mang những manh mối cực kỳ quan trọng trong cốt truyện chính. Đó là tất cả thông tin nhanh trong cả 6 phần game. Giờ chúng ta sẽ tiến sâu hơn vào các chi tiết trong các phần và sự liên kết của chúng với bức tranh tổng thể. Đầu tiên là phần Five Nights at Freddy 1. Sau khi chơi xong, chúng ta có được các manh mối quan trọng như sau. Freddy Fazbear Pizza là một nhà hàng rất nổi tiếng với cả người lớn và trẻ em. Nhà hàng sử dụng các con animatronic đặc trưng. Trong quá khứ, từng có sự cố mất tích 5 đứa trẻ trong nhà hàng này. Cảnh sát chưa bao giờ tìm ra chúng. Nhờ vào camera, cảnh sát đã xác định rằng có một kẻ nào đó đã mặc đồ thú và lùa 5 đứa trẻ này ra sau nhà hàng. Nhưng bài báo có nói rằng những con animatronic chảy ra dịch nhầy và bốc mùi hôi thối. Từ hai manh mối này, chúng ta có thể suy ra rằng kẻ mặc đồ thú đã giết 5 đứa trẻ và nhét xác chúng vào trong những con animatronic.
Vậy là những linh hồn của những đứa trẻ đã bị chết thảm nằm trong những con animatronic đó. Và đó là lý do vì sao chúng lại điên cuồng và đáng sợ về đêm đến như vậy. Một trong các tờ báo có đề cập đến sự kiện The Bay 87 là một trong những nguyên nhân làm cho nhà hàng đóng cửa. Nhân vật chính trong phần này tên là Mike Smith. Chúng ta biết được điều này sau khi hoàn thành xong đêm thứ 5. Nếu tiếp tục cho đến đêm thứ 7, nhân vật chính sẽ nhận được một thông báo rằng đã bị đuổi vì đã giả làm những con animatronic và chúng bốc mùi khó chịu. Từ chi tiết này chúng ta có thể hiểu được rằng những người thuê chúng ta sau khi nhìn qua camera đã thấy những con animatronic di chuyển trong đêm khuya và họ đã nghĩ Mike đã chui vào những con animatronic và phá hoại chúng, làm cho chúng bốc mùi hôi khó chịu. Nếu bạn để ý phiếu lưu của chúng ta sau đêm thứ 5 thì chỉ có ghi ngày tháng, không hề ghi năm. Nên chúng ta tạm thời không thể xác định được thực chất Final FSD 1 xảy ra vào lúc nào và trong dòng thời gian nào của game. Nên mình sẽ tạm thời để Final FSD 1 vào một góc riêng và có thời gian không xác định. Kế tiếp là những manh mối trong Final FSD 2. Bối cảnh cũng là nhà hàng Freddy Fazbear Pizza. Lần đầu chúng ta được giới thiệu các minigame 8-bit và thông qua nó chúng ta biết được rằng The Purple Guy được cho là kẻ đứng đằng sau vụ mất tích của 5 đứa trẻ năm xưa. Nhân vật chính phần này có tên là Jeremy Figueras. Nếu chúng ta tiếp tục chơi đến đêm thứ 6, ngoài phiếu lương còn có một thông báo kèm theo nói rằng nhà hàng Freddy Fazbear Pizza sẽ đóng cửa sau vài tuần khai trương. Và khi chúng ta tiếp tục chơi đến đêm thứ 7, một thông báo đuổi việc được hiện lên. Lý do cũng giống như phần 1, dễ dàng làm những con animatronic và bốc ra mùi hôi thối. Và nếu các bạn để ý, trên thông báo này gửi đến một người tên là Fritz Smith, chứ không phải là nhân vật chính Jeremy của chúng ta. Ngay phía dưới là 3 nhân viên và ngay lập tức. Như vậy ở đây chúng ta biết được rằng cửa hàng này có đến 3 nhân viên chứ không phải chỉ có một mình Jeremy, và cả ba đều bị đuổi vì một lý do duy nhất. Điều này làm mình có một giả thuyết là có lẽ chủ nhà hàng đã thật sự biết những chuyện đã diễn ra. Ông ta biết những con animatronic đã bị ám và vì chúng đi lanh quanh giết người trong đêm tối. Và đó cũng là lý do tại sao ông ta chưa bao giờ thử kiểm tra bên trong những con animatronic đó. Tại sao chúng lại tiết ra dịch nhầy và có mùi khó chịu? Tất cả nhân viên đều bị đuổi cùng một lý do, cho thấy rằng ông ta đang che giấu một bí mật nào đó. Và cũng thông qua phiếu lương, chúng ta biết chính xác thời điểm diễn ra của Final FSD 2 là vào năm 1987. Cộng thêm chi tiết cửa hàng Freddy Fazbear Pizza phải đóng cửa thì mình tin chắc rằng sự kiện The Bay 87 mà phần 1 nhắc đến chính là sự kiện diễn ra trong phần 2. Và trong phần 2 đã diễn ra sự kiện 5 đứa trẻ bị giết. Điều này càng được khẳng định thông qua các minigame của trò chơi. Và kẻ giết người không ai khác chính là The Purple Guy. Giờ chúng ta sẽ qua đến phần Final FSD 3. Chúng ta biết được rằng sự kiện của phần 3 xảy ra 30 năm sau các sự kiện của phần đầu tiên. Nhưng vì chúng ta chưa biết được thời điểm diễn ra phần 1, nên mình sẽ để phần 3 này ở phía trước dòng thời gian. Bối cảnh là trong một nhà hàng mang tên Fazbear Fry, một nhà hàng mô phỏng lại Freddy Fazbear Pizza năm xưa. Sau khi chơi game, chúng ta biết được rằng phản diện thực sự của phần này chỉ có một mình Spintrap, một con thỏ máy màu vàng. Những con animatronic khác chỉ là những bóng ma không thể giết chết người chơi. Chúng chỉ có nhiệm vụ cản trở để Spintrap giết chúng ta. Thông qua minigame, chúng ta biết được đã từng có một bữa tiệc gì đó diễn ra. Và thông qua những lối đi bí mật trong game, tất cả nhân vật chúng ta điều khiển đều phải đưa một chiếc bánh kem cho một cậu bé. Mình sẽ tạm thời gọi cậu bé này là cậu bé mít ướt. Và nếu bạn có thể tìm thấy tất cả bánh kem, bạn sẽ mở khóa một minigame ẩn. Ở đó chúng ta sẽ thấy được cảnh 5 đứa trẻ hóa trang thành 5 con thú khác nhau đến dự một bữa tiệc. Mình đoán là tiệc sinh nhật của cậu bé mít ướt. Vậy rất có thể 5 đứa trẻ này chính là 5 đứa trẻ đã bị giết và bị nhét xác vào trong những con thú máy. Bằng chứng là theo hình dạng của những cái mũ trong game, chúng ta có thể đoán đây là Freddy, Chica, Foxy và Bonnie. Cái mũ của cậu bé mít ướt thì rất giống cái của cậu bé mang hình Freddy nhưng nó không được đổ màu. Mình đoán cái mà cậu ta đang đeo chính là Golden Freddy. Từ đây chúng ta sẽ dần lý giải được bối cảnh mà các con thú máy xuất hiện và quá khứ của chúng. Nhưng có một mâu thuẫn ở đây. Như các bạn đã thấy, ở đây chúng ta có đến 6 người chứ không phải 5. Đó chính là nhân vật của chúng ta điều khiển. Đứa trẻ này đeo một cái mũ như một chú hề. Và nếu như các bạn đã chơi qua phần 2, bạn sẽ biết một con animatronic có những nét giống như cái mặt nạ này. Đó chính là Puppet, con quái hề trong cái hộp nhạc. Và nếu như các bạn để ý, hình ảnh những đứa trẻ khi mang trên mình chiếc mặt nạ đã chứng tỏ chúng ta đã bị giết và biến thành nhân vật ấy. Và đứa trẻ mà chúng ta điều khiển trước khi vào bữa tiệc sinh nhật đã mang chiếc mặt nạ của Puppet ngay từ đầu. Điều này chứng tỏ đứa trẻ này đã bị giết và trở thành Puppet trước khi bữa tiệc này xảy ra. Có một bằng chứng cho điều này trong minigame Take Cake to the Children của phần 2. Nếu để ý bên ngoài, chúng ta sẽ thấy The Purple Guy đã tiếp cận đứa trẻ ngoài nhà hàng, giết chết đứa trẻ và bỏ đi. Sau đó The Puppet xuất hiện. Vậy là vì một lý do nào đó, đứa trẻ này đã đến trễ bữa tiệc, bị nhốt bên ngoài nhà hàng, không thể vào bên trong. Sau đó gặp lời dụ dỗ của The Purple Guy
bị giết chết và biến thành The Puppet. Còn một minigame bí ẩn cuối cùng của phần 3 này, khi chơi hết, chúng ta sẽ biết được nguồn gốc của Springtrap từ đâu mà ra. Trong minigame, chúng ta sẽ lần lượt điều khiển Freddy, Chica, Foxy và Bonnie, 4 con animatronic đầu tiên, đi một vòng trong nhà hàng. Khi đến được khu nhà bếp, The Purple Guy sẽ lao ra và phá hủy chúng. Sau khi phá hủy hết 4 con animatronic, chúng ta sẽ được điều khiển linh hồn của một đứa trẻ. Nếu các bạn quan sát kỹ, các bạn sẽ nhìn thấy đứa trẻ như đang khóc, và mình tin chắc rằng đó chính là cậu bé mít ướt của các minigame trước. Chúng ta điều khiển cậu bé tiếp cận được The Purple Guy, và hắn có vẻ rất sợ cậu bé mít ướt. Và trong một giây phút hoảng loạn, hắn đã chui vào bên trong con Springtrap và bị những cỗ máy bên trong ép chết. Và đó là lý do tại sao chúng ta có Springtrap, con animatronic chứa linh hồn của kẻ sát nhân. Những câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao hắn lại sợ linh hồn của cậu bé này tới vậy? Phần game này không cho chúng ta biết câu trả lời, nhưng phần game tiếp theo sẽ cho chúng ta manh mối tìm ra điều đó. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần Five Nights at Freddy's 4. Thứ đầu tiên và quan trọng nhất chúng ta biết được ở phần 4, và nhà phát triển cũng cho chúng ta biết điều này, đó là phần 4 không còn diễn ra trong căn phòng bảo vệ với các hệ thống an ninh nữa, mà nó sẽ xảy ra trong căn phòng của một đứa trẻ. Thông qua các minigame, chúng ta biết được rằng nhân vật chính là cậu bé mít ướt, chính là cậu bé đã xuất hiện trong minigame của phần 3. Thời điểm phần 4 diễn ra là vào một vài ngày trước khi sinh nhật của cậu bé. Bữa tiệc này được tổ chức tại nhà hàng Freddy Fazbear Pizza. Cậu đã mời những người bạn thân nhất đến dự tiệc, và chúng ta cũng khẳng định được một điều, tại thời điểm này, cậu và bạn cậu đã bị giết chết. Cũng thông qua những minigame, chúng ta lại biết được rằng cậu bé mít ướt có một người anh trai. Anh ta hay đóng giả làm Foxy và bắt nạt cậu mỗi ngày. Có rất nhiều con animatronic xuất hiện trong phần này, nhưng cũng như các bạn đã biết, các animatronic là tài sản của nhà hàng Freddy Fazbear Pizza. Tại sao chúng có thể xuất hiện trong căn nhà của một đứa trẻ? Như các bạn đã biết, tất cả các phần game đều liên kết và có một câu chuyện thống nhất, nên đây không thể là một phần game độc lập được. Và theo giả thuyết của mình, những con animatronic mà cậu bé thấy chỉ là ác mộng và nỗi ám ảnh của cậu ta. Bằng chứng cho thấy việc này nằm ở tên của chúng. Các con animatronic phần này đều có tên bắt đầu bằng Nightmare, có nghĩa là ác mộng. Và đây có lẽ cũng chính là lý do cậu bé mít ướt luôn khóc. Nó cho ta thấy cậu ta luôn sợ hãi những con animatronic này. Đến cuối minigame, chúng ta sẽ biết được nguyên nhân cái chết của cậu bé mít ướt là do người anh trai của cậu. Anh trai của cậu bắt nạt cậu mọi lúc mọi nơi. Trong quá trình chúng ta chơi minigame, sẽ thấy người anh trai mặc bộ đồ Foxy và hù dọa chúng ta. Trong bữa tiệc sinh nhật, anh ta cũng mặc bộ đồ Foxy, cùng hội bạn ném em trai của mình vào mồm của một con Golden Freddy. Và từ đây chúng ta biết được sự hình thành của Golden Freddy. Nhưng có một điều kỳ lạ ở đây, chúng ta biết được rằng để các con animatronic bị ám và có thể di chuyển thì xác của những cậu bé phải được nhét vào bên trong chúng. Vậy ai là người đã nhét xác của cậu bé mít ướt vào trong Golden Freddy? Ở ending của game, chúng ta đã được thấy đoạn kết của minigame. Ở đây, Golden Freddy đã nói với cậu bé rằng đừng lo lắng, nó sẽ mang bạn của cậu và cậu lại gần với nhau. Vậy ở đây mình đã hiểu là có một người nào đó rất thân thiết với cậu bé đã nói những lời này trong lúc cậu bé đang hấp hối. Từ đây chúng ta có thể suy ra The Purple Guy, kẻ đã giết bạn của cậu bé mít ướt, người nói chuyện với cậu trong lúc cậu đang hấp hối, có một mối quan hệ rất mật thiết với cậu. Có một điều mình muốn chắc chắn với các bạn rằng người anh trong phần 4 không thể là The Purple Guy. Có rất nhiều manh mối cho việc này, bắt đầu từ việc nhà sản xuất đã rất khéo léo, mặc dù không cho chúng ta biết mặt cũng như tên của người anh, nhưng họ luôn gán cho anh ta một nhân vật, đó là Foxy. Và trong minigame của Five Nights at Freddy's 2 tên là Foxy Go Go Go, chúng ta đã điều khiển Foxy ra sau nhà và chứng kiến cảnh tượng The Purple Guy giết 5 đứa trẻ. Và còn rất nhiều giả thuyết cho việc này, nhưng nó sẽ nằm ở trong các phần game sau và mình sẽ nói sau này. Vậy The Purple Guy và người anh là hai người hoàn toàn khác nhau. Điều cuối cùng chúng ta biết được là thời điểm xảy ra sự việc này là năm 1983. Điều này có được là nhờ vào chương trình TV khi bạn đi vào nhà của cậu bé mít ướt. Và điều này cũng sẽ hợp lý với các sự kiện xảy ra trong các phần trước đó. Nhưng chờ đã, có gì đó không hợp lý ở đây. Chúng ta đã biết rằng sự kiện The Pie 87 là sự kiện năm 1987. Nhưng ở đây chúng ta lại có câu chuyện về cậu bé mít ướt và bạn của cậu bị giết và biến thành các animatronic đầu tiên. Nếu Five Nights at Freddy's 2 là năm các đứa trẻ mất tích, thì ở đó các animatronic đã điên loạn và bất thường sẵn rồi. Điều này khẳng định rằng hai vụ mất tích trẻ em ở đây là hoàn toàn khác nhau. Và theo một số tài liệu mình đọc được, có người đã đưa ra giả thuyết rằng thực tế The Purple Guy đã giết tới 10 đứa trẻ. 5 đứa trẻ ở Five Nights at Freddy's 4 vào năm 1983 là Freddy, Bonnie, Chica, Foxy và Puppet. 5 đứa trẻ ở Five Nights at Freddy's 2 năm 1987 tạo ra sự kiện The Pie 87. Giả thuyết này rất thú vị và nó cũng rất hợp lý với các sự kiện ở trên.
Bây giờ chúng ta sẽ đến với Final Fantasy Sister Location, là một phần đặc biệt nhất của series. Ngay từ cái tên của nó, mặc dù không được đánh số, nhưng mình vẫn coi nó là phần 5 của series. Trong phần này, lần đầu tiên chúng ta có các đoạn trailer và voice của các nhân vật, và chúng sẽ hé mở rất nhiều điều trong cốt truyện. Đầu tiên là đoạn phim mở đầu game. There's no doubting what you've achieved on a technical level. These are clearly state of the art. There are just certain design choices that were made for these robots that we don't fully understand. We were hoping that you could shed some light on those. She can dance. She can sing. She's equipped with a built-in helium tank for inflating balloons right at her fingertips. She can take song requests. She can even dispense ice cream. With all due respect, those aren't the design choices we were curious about, Mr. Afton. Chúng ta được nghe một bài phỏng vấn một người đàn ông, và sau đó chúng ta biết được tên của người đàn ông này là William Afton, người chế tạo ra các animatronic Circus Baby, một loại người máy chuyên chơi đùa cùng trẻ em, và là chủ nhà hàng Circus Baby Pizza, một nhà hàng cực kỳ nổi tiếng ở những thập niên 70. Ngay đoạn đầu game, khi bắt đầu bước vào nhà hàng, trò chơi đã bắt cho chúng ta chọn tên, và có một cái tên gợi ý bên trên, đó chính là Mike. Và mình nghĩ nhân vật chính của chúng ta chính là Mike Smith của phần Final Fantasy 1. Có một manh mối nữa là cho dù bạn có đánh cái tên nào vào đó mà không phải cái tên trong gợi ý, cái máy này đều sẽ báo lỗi. Trong quá trình chơi game, chúng ta sẽ biết được rằng William Afton có một người con gái tên là Elizabeth Afton. Và vào trong những minigame cuối cùng, chúng ta sẽ biết được cô bé đã bị chính phát minh của cha mình, Circus Baby, nuốt chửng vào bên trong. Sau sự kiện này, chúng ta cũng biết được rằng vợ của ông ta vì một lý do nào đó cũng đã chết, và ông ta đã nhét xác vợ mình vào Ballora. Vậy là từ đây, chúng ta đã biết được rằng Purple Guy chính là William Afton. Không còn nghi ngờ gì nữa. Từ cách thức giết người đến việc ông ta hiểu rõ cấu tạo của các con animatronic để có thể phá hủy chúng. Có một bí mật trong căn phòng làm việc của nhà hàng Circus Baby Pizza, nơi có những chiếc camera. Nếu như bạn bấm vào đó số 1983, 3 camera sẽ bật lên, và nếu như bạn tinh mắt, bạn sẽ nhận ra đây chính là 3 góc phòng của cậu bé mít ướt xuất hiện trong phần 4. Vậy tại sao William lại có đặt camera trong phòng của cậu bé mít ướt? Chúng ta đều biết rằng William chính là Purple Guy, và trước khi cậu bé mít ướt chết, Purple Guy đã nói rằng sẽ không để cậu cô đơn. Từ các chi tiết trên, mình đoán rằng William, the Purple Guy, chính là cha của cậu bé mít ướt. Giả thiết này càng chắc chắn khi trong minigame của phần 4, nếu chúng ta đi về phía bên phải của căn nhà, chúng ta sẽ đi vào được một căn phòng, và dựa vào màu sắc cũng như vật trang trí của căn phòng, mình đoán rằng đây chính là phòng của con gái. Nói cách khác, nó là phòng của Elizabeth Afton, em gái của cậu bé mít ướt. Và lý do mà ông ta đặt camera trong phòng của cậu con trai là để kiểm soát và theo dõi cậu, không để cho sai lầm với con gái ông ta lặp lại. Điều đó cũng giải thích cho câu hỏi ở trên, đó là tại sao ông ta lại hoảng loạn khi gặp linh hồn của cậu bé mít ướt, để rồi tự lao đầu vào cơ thể của Spintrap, nơi sẽ kết liễu cuộc đời của ông ta. Và manh mối tiếp theo sẽ là bước chuyển cực mạnh trong cốt truyện của cả series. Khi hoàn thành hết tất cả các màn chơi ẩn cùng các chế độ khó khác nhau, game sẽ mở ra đoạn cắt cảnh cuối cùng. Và qua đoạn cắt cảnh này, thật bất ngờ, nhân vật chúng ta đang chơi có tên là Michael Afton, con trai của William Afton, và cũng chính là người anh trai năm xưa của cậu bé mít ướt. Father, it's me, Michael. I did it. I found it. It was right where you said it would be. They were all there. They didn't recognize me at first, but then they thought I was you. And I found her. I put her back together, just like you asked me to. She's free now. But something is wrong with me. I should be dead, but I'm not. I've been living in shadows. There is only one thing left for me to do now. I'm going to come find you. I'm going to come find you. Nếu các bạn quan sát kỹ hơn, các bạn sẽ thấy đoạn cắt này giống như cảnh ở một nơi nào đó vừa trải qua một vụ cháy. Trong giây cuối cùng, chúng ta sẽ thấy tên nhà hàng Fabian Fry hiện lên ngay trước khi Spintrap hiện ra. Và mình đoán đây cũng chính là đoạn kết thúc của phần 3, khi mà Michael đã chiến thắng Spintrap, đốt cháy nơi này để giải phóng linh hồn của em mình và những đứa trẻ khác ra khỏi các cỗ máy.
Đó cũng là lý do vì sao khi hoàn thành xong đêm thứ 6 của phần 3, chúng ta lại thấy được một bài báo viết rằng toàn bộ Fabian Fry đã bị cháy. Vì Michael đã đổi tên thành Mike trước khi trở lại nhà hàng Circus Baby Pizza, nên bối cảnh mà Five Nights at Freddy's Sister Location diễn ra mình sẽ để trước phần 2 và sau phần 3. Giờ chúng ta sẽ đến với phần game cuối cùng nằm trong series chính thức của dòng game, Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator. Phần game này tập hợp các trò chơi thư giãn mô phỏng việc bạn kinh doanh nhà hàng pizza như thế nào. Phần này đơn thuần giống như một bản game độc lập với nhiều game nhỏ để giải trí, nhưng có một mini game mà mình cảm thấy rất đáng chú ý trong tựa game này. Trong mini game, chúng ta sẽ chơi một trò đua xe 8 bit. Lúc mới đầu thì có vẻ không có gì đặc biệt, cho đến khi bạn tìm được một lối đi bí mật và vào được một căn nhà hoang trên núi. Lúc này bạn sẽ điều khiển một người đàn ông màu vàng. Di chuyển vào bên trong, bạn sẽ gặp một người đang xem TV. Đi tiếp ta sẽ tới một căn phòng bị khóa cửa. Và dựa vào những lời nói của người đàn ông này, mình sẽ đưa ra giả thuyết về mini game này. Đầu tiên trong cảnh này, chúng ta sẽ thấy một đứa trẻ đang ngồi xem TV. Như chúng ta đã biết, các phần game sẽ có liên hệ mật thiết với nhau, nên chắc chắn cảnh này không hề tự thải. Mình có những manh mối sau đây. Trong phần Five Nights at Freddy 5, khi kết thúc một đêm nào đó, Michael luôn đi về nhà và coi một chương trình TV. Và mình nghĩ nó giống hệt trong đoạn này, nên mình nghĩ cậu bé này chính là Michael. Và ta có thể suy ra người đàn ông màu vàng này chính là cha anh. Và giả thuyết này còn được củng cố khi ta thấy người đàn ông màu vàng đến căn phòng. Ông ta nói như một người chủ gia đình, và người trong căn phòng kia có vẻ đang bị kiểm soát. Mình nghĩ đoạn này có thể là ngay sau cái chết của cô em gái, và những lời Michael nói ám chỉ điều đó. Còn một giả thuyết thú vị nữa khẳng định rằng đây chính là gia đình của Upton. Nhà sản xuất game khi làm ra các mini game đều rất tinh ý. Ông ta làm cho màu sắc của các đoạn hội thoại trùng nhau. Vì Michael luôn có đoạn hội thoại màu xám, chúng ta có thể suy ra khoảnh khắc mà người em bị anh ta lỡ tay giết hại. Lời nói này chính là những lời hối hận muộn màng của anh ta. Vậy là đến đây, chúng ta đã có gần như toàn bộ manh mối về cốt truyện của series này. Và giờ mình sẽ sắp xếp chúng lại và kể cho các bạn giả thuyết cho cốt truyện, trả lời cho câu hỏi chuyện gì đã thật sự xảy ra trong Five Nights at Freddy. Đầu tiên, ở những năm 70, có một gia đình gồm 5 người. Người bố tên là William Upton, vợ của ông ta, bà Upton, cùng với 3 người con, người anh cả là Michael Upton, người em mít ướt và cô em út Elizabeth Upton. Người bố William đã chế tạo ra các cỗ máy đồ chơi và mở một cửa hàng tên là Circus Baby Pizza để phục vụ cho các gia đình và trẻ em ở trong vùng. Ông đã tạo ra Circus Baby với rất nhiều tính năng chưa từng có, nhưng nó vẫn còn đang trong thử nghiệm. Con gái của ông, Elizabeth, đã vô tình tìm thấy và chơi đùa với nó. Sau đó cô đã bị hệ thống làm kem của Circus Baby nuốt chửng vào bên trong của máy. Và bằng một cách nào đó, cậu con trai mít ướt đã nhìn thấy được cảnh tượng ấy, và nó làm cho cậu ám ảnh và luôn sợ hãi với những con animatronic. Quá sốc vì bị mất con, người mẹ đã trách móc và đổ tội cho người bố và những phát minh của ông ta. Trong cơn nóng giận, ông ta đã vô tình giết chết vợ mình, nhét xác bà ta vào ba lô ra. Ông cô lập, nhốt luôn cậu con trai mít ướt vào phòng để thảm kịch kia không xảy ra nữa. Circus Baby Pizza cũng vì sự kiện này mà đóng cửa. Khoảng 10 năm sau, người bố mở lại nhà hàng thu máy cho các trẻ em, đặt tên là Freddy Fazbear Pizza. Và nhờ những con thu máy này nên nhà hàng đã rất nổi tiếng trong những năm đó. Vào ngày sinh nhật của con trai ông, cậu bé mít ướt do trò đùa quá trớn của người anh trai Michael Upton và hội bạn đã vô tình giết chết em trai mình. Người bố William đã rất đau khổ và trở nên điên loạn. Ông đã nhét xác con trai mình vào Golden Freddy, sau đó giết hại 5 đứa trẻ đã từng là bạn thân của con mình và nhét xác chúng vào những con thú máy Freddy, Bonnie, Chica, Foxy và Puppet. Và ông ta ảo tưởng rằng việc đó sẽ khiến cho con mình không còn cô đơn nữa. Và từ đó, ông ta trở thành một kẻ sát nhân hàng loạt điên loạn. Cảnh sát đã không thể tìm thấy các đứa trẻ mất tích hay xác của chúng. Vụ án dần bị chìm vào quên lãng, nhưng cửa hàng Freddy Fazbear Pizza buộc phải đóng cửa vì những lùm xùm quanh sự việc này. 5 năm sau, năm 1987, ông cho mở cửa lại Freddy Fazbear Pizza, thuê 2 người bảo vệ mới, Jeremy và Fred, bố của 2 trong 5 đứa trẻ năm xưa, cùng làm việc với ông và con trai Michael Upton. William đã mặc bộ đồ các con thú, dụ dỗ 5 đứa trẻ vào phía sau nhà hàng và ra tay giết hết chúng, tạo ra sự kiện mà dư luận gọi là The Bite 87. Và để che giấu toàn bộ việc này, ông sa thải toàn bộ nhân viên, bao gồm cả con của ông, và đóng cửa cửa hàng Freddy Fazbear Pizza. Tại đây, ông ta đã tiếp tục nghiên cứu của mình về các con thú máy, cố nhét những cái xác vào chúng và phát hiện 4 con thú máy Freddy, Bonnie, Chica và Foxy đã bị nguyền rủa. Ông ta lùi chúng vào bếp của nhà hàng và phá hủy chúng. Nhưng ông ta không ngờ còn một con thú máy nữa, Golden Freddy, chính là con thú bị con trai của ông ta ám, đã xuất hiện và làm ông ta run sợ. Ông ta trốn vào Spin Trap và các cỗ máy bên trong nó đã giết chết ông ta. Còn về phần người anh trai cả, Michael Upton, sau cái chết của em trai mình, anh đã tự dằn vặt bản thân, sống như người vô hồn. Trong sự kiện năm 1987, anh đã thấy có điều gì khả nghi ở bố mình và vụ mất tích của 5 đứa trẻ.
anh quyết định điều tra sự thật, đổi tên thành Mike Smith. Cái tên này cũng là cái cớ để anh dựa dẫm, chối bỏ bản thân và những tội lỗi của mình trong quá khứ. Tội lỗi của người anh trai đã lỡ tay giết chết người em của chính mình. Anh đã trở lại cửa hàng pizza đầu tiên của bố mình, Circus Baby Pizza, hòng điều tra sự thật về các nghiên cứu của ông ta. Ở đây, anh đã phát hiện ra những sự thật kinh hoàng. Từ việc em gái Elizabeth đã chết như thế nào, cho đến việc bố anh đã kiểm soát em trai ra sao. Ở đây, anh đã đối diện với bản thân mình một lần nữa, tái sinh trở lại thành một con người mới, một con người mà có thể đối mặt với người bố độc ác. Và mãi đến 30 năm sau, khi nghe tin về một cửa hàng Fabify, cửa hàng với tham vọng mô phỏng lại cửa hàng pizza huyền thoại năm xưa, có những hiện tượng bí ẩn về đêm, anh đã đến đó để gác đêm và biết được con thú máy duy nhất ở đó là Spinchap, chính là con thú chứa linh hồn của bố mình. Và anh cũng đã khám phá ra vụ án năm 1983, cái năm mà anh giết chết em trai mình. Bố của anh cũng đã giết chết 5 người bạn của em trai và nhét những cái xác vào bên trong những con thú máy. Anh đã quyết tâm phá hủy nó và đốt cháy cả nhà hàng trong những đêm cuối cùng. Và đó là toàn bộ giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của toàn bộ series Five Nights at Freddy. Nếu các bạn thấy có gì đó thắc mắc hoặc sai sót, hãy comment ngay bên dưới nhé. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.